Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 143, ngay khi Vương Lâm luyện chế thành công khối lỗi, hắn đã ngay lập tức tới một nơi bế quan tu luyện và hấp thu hàm vạn khối tinh ngọc. Cùng lúc đó ở một nơi xa, Tử Tâm bây giờ đã trở thành thị thiếp của Huyết Tổ, cha của Dư Tích Tuyết. Cô ta vừa đáp xuống gần đó thì liền nhìn hai người phía sau hỏi: "Người nói tinh cầu này là nơi đó sao?" Nghe vậy, một tên huyết nô phía sau cung kính đáp: "Chủ mẫu, đúng là tinh cầu này." Đến đây, Tử Tâm chợt lóe ánh mắt, nàng tản thần thức đâm sâu vào lòng đất để xem xét. Thế nhưng, ngay khi thần thức của nàng vừa chạm tới nơi sâu nhất, một thanh âm bất ngờ vang lên quát phắn. Chúng phải luồng âm thanh này, sắc mặt Tử Lâm lập tức tái mét, hai tên huyết nô phía sau chấn động thân mình, suýt thì bỏ mạng. Trong nỗi hoảng sợ tột độ, Tử Tâm cung kính khom người nói lớn: "Vạn bối không biết đây là nơi tiền bối tới bế quan, quấy rầy rồi, rời khỏi ngay." Dứt lời, cô ta không chút do dự cấp tốc dẫn hai người sau lưng mình biến mất vào sâu trong tinh không rộng lớn. Khi nhóm người Tử Tâm vừa tháo chạy không lâu, một tiếng nổ lớn đột ngột vang lên. Thấy thế, Tử Tâm mặt tái mét hét: "Huyết nô, tự bạo ngăn cản!" Nhận lệnh, hai tên huyết nô vấn đỉnh kỳ không chút do dự, lao thẳng về phía luồng sóng gợn, cùng nhau tự bạo nguyên thần. Lợi dụng khoảng trống, Tử Tâm vội lấy ra hồn huyết kích hoạt nó, nhanh chóng trở lại huyết tinh. Khi nữ nhân kia rời đi, một nam nhân đứng sừng sững giữa đất trời hiện ra, đó chính là bản tôn của Vương Lâm. Cảm giác tinh cầu này đã khô kiệt, không hấp thu được nữa, hắn khẽ lắc đầu nói: "Thần thông trừ hồn này còn cần phải tu luyện thêm một chút." Dứt lời, bản tôn Vương Lâm bước thẳng vào tinh không. Tiếp theo, hắn dự định sẽ tìm kiếm cổ thần chi khí để thân thể trưởng thành hơn, đồng thời cân nhắc việc đi xem Thác Sâm đã thoát vây hay chưa. Lẩm bẩm suy nghĩ một hồi, hắn lại tiếp tục bay đi, kiếm một tinh cầu bỏ hoang rồi lại chui xuống lòng đất khoanh chân bế quan tu luyện. Cùng lúc đó, bên trong không gian cổ thần chi địa thuộc Toái Tinh Hải, Thác Sâm đang ngồi khoanh chân. Vừa ngồi, Thác Sâm vừa dùng móng tay sắc bén vạch lên mặt đá hai chữ Vương Lâm rồi gằn giọng: "Vương Lâm, ta sắp thoát khỏi đây rồi." 3 tháng sau, một bóng người bước ra khỏi cổ thần chi địa, chậm rãi rời Tu Ma Hải. Trên vai y có một con khỉ nhỏ, đôi mắt đỏ bừng. Người này không phải Thác Sâm mà là Thiên Ma Tán Nhân, nay sống lại làm sứ giả được Thác Sâm phái đi. Vừa đi ra, Thiên Ma Tán Nhân lẩm bẩm: "Lôi chi hạ giới." Nói rồi, hắn nhoáng người một cái, bay thẳng ra khỏi Chu Tước Tinh. Cùng lúc đó tại Chu Tước Sơn, Chu Như lúc này đã trưởng thành và thành thục hơn xưa, phía sau nàng là Tiểu Bạch. Ngồi một chỗ, cô bé tự lẩm bẩm: "Thúc thúc, năm đó người lưu lại cho ta túi trữ vật này, hiện giờ ta có thể mở ra rồi." Nàng phóng thần thức vào kiểm tra, bên trong một đạo bạch quang bay ra rồi dung nhập thẳng vào mi tâm của Chu Như. Khi đạo bạch quang tiêu tan, một tầng ký ức bị phong ấn sâu trong đầu Chu Như đột ngột được cởi bỏ, hiển hiện rõ một. Thanh âm một người bất chợt nói: "19 năm nay, ta cảm nhận được đứa nhỏ lớn lên từng chút một, nhìn thấy nó thật giống như nhìn thấy đứa nhỏ của mình vậy. Vương đại ca, ta không đành lòng, Ủy Nhi rất ngốc, cho ca thất vọng rồi." Biết được sự thật mình chính là Lý Mộ Uyển tái sinh, Chu Như khóc nức nở nói: "Tiểu Bạch, hóa ra thúc thúc vẫn không muốn ta đi tìm người." Cùng lúc đó, Vương Lâm đang điên cuồng hấp thu tiên lực từ khối lượng tinh ngọc khổng lồ thu được của Lôi đạo tử. Thời gian tiếp tục chậm rãi trôi qua, số lượng tinh ngọc tiêu tán ngày càng lớn hơn, để rồi khi tinh ngọc đã cạn, Vương Lâm mạnh mẽ mở bừng mắt. Địa quang trong mắt hắn chợt lóe, sinh ra một luồng lực lượng cường đại, khiến cho toàn bộ mặt đất xung quanh phải run rẩy dữ dội. Vương Lâm đứng thẳng người dậy, thân sắc bình tĩnh, hắn nhìn lên không trung rồi dẫm chân bứt phá khỏi mặt đất, đạp không mà đi. Sợ tinh không bao la, một đạo lôi quang gào thét di chuyển với tốc độ xé gió. Trong luồng ánh sáng ấy là Vương Lâm đang cưỡi lôi thú khổng lồ, mang chiếc sừng vàng lấp lánh. Trải qua hơn 900 năm tu đạo đầy thăng trầm, tu vi của Vương Lâm rốt cuộc đã chính thức đột phá tới cảnh giới vấn đỉnh hậu kỳ. Chỉ cần chút nữa, tu vi lẫn ý cảnh chạm tới mức viên mãn là có thể chính thức tiến vào bước thứ 2 của con đường tu đạo. Cứ thế vừa đi vừa suy nghĩ, Vương Lâm cưỡi lôi thú bay thẳng hướng tới Thiên Huyễn Tinh mà đi. Vừa đi, Vương Lâm vừa nghĩ tới bản tôn đang thiếu cổ thần khí, vừa hay chỗ Vọng Nguyệt đang ngủ say lại có cổ thần khí mà bản tôn đang cần tìm kiếm. Hắn thầm tính toán, nếu có thể sở hữu con thú đó thì việc tìm kiếm cổ thần khí cho bản tôn sẽ trở nên dễ dàng hơn nhiều. Nghĩ vậy, Vương Lâm lại tiếp tục phóng đi. Không lâu sau, Thiên Huyễn Tinh quen thuộc đã hiện ra trước mắt Vương Lâm. Hắn giữ thần sắc cực kỳ bình tĩnh, thúc lôi thú lao thẳng vào bố khí quyển. Vừa khi xuất hiện, lôi thú đã giống lên như tiếng sấm vang rền, khiến tuyệt đại bộ phận tu sĩ Thiên Huyễn Tinh bị chấn động linh lực. Không lâu sau, lôi thú đã bay thẳng đến phủ đệ của huyện gia. Chưa kịp đáp xuống, toàn bộ tu sĩ cao tầng của huyện gia đã lập tức chạy tới quỳ xuống thành kính. Thấy thế, Vương Lâm ngồi trên lưng lôi thú nói: "Huyện gia gia chủ, tiến lên." Huyện gia gia chủ huyện Phong Thần tham kiến Lôi Tiên Điện sứ giả. "Ta hỏi ngươi có biện pháp trong thời gian ngắn kiếm được số lượng thăng tiên quả lớn không? Huyện gia ta trong năm sau sẽ không tiến vào Lôi Chi tiên giới nữa, đem thăng tiên quả sưu tầm được toàn bộ đưa cho sứ giả." Nói rồi, một cái túi trữ vật liếm bay về phía Vương Lâm. Đáp lại, Vương Lâm khẽ gật đầu đồng ý, nhận lấy vật phẩm. Nhìn qua, Vương Lâm thấy vẫn không đủ, bởi vậy hắn lẩm bẩm: "Không đủ, phải mượn danh Lôi Tiên Điện sứ giả chiếm đoạt thêm một ít vậy." Nói rồi, Vương Lâm dẫn theo lôi quang ngập trời thẳng hướng Thiên gia, đệ nhất gia tộc của hành tinh này mà đi.
Khi Vương Lâm vừa tới nơi, Thiên Quỷ Tử lập tức ra nghênh đón. Thấy vậy, Vương Lâm giữ thần sắc bình thản, ánh mắt quét qua một lượt đám người rồi dừng lại ở vị trí thủ lĩnh quát: Thiên Quỷ Tử tiền bối, đã lâu không gặp. Danh xưng tiền bối này Thiên Mộ không dám, sứ giả đại nhân thân phận tôn quý, lão phu tu không dám nhận danh này, nên xưng hô ngang hàng đi. Như vậy cũng được, Thiên Quỷ Tử đạo hữu, tại hạ tới đây muốn xin một ít thăng tiên quả. Nghe thế, sau một hồi lâu, Thiên Quỷ Tử do dự thầm thở dài nói: Sứ giả, thăng tiên quả của thiên gia ta tích lũy vẫn còn không ít, có thể phân ra một nửa giao cho ngài. Thiên Mộ có một yêu cầu, mong rằng sứ giả đại nhân đáp ứng. Nói, Thiên Mộ muốn nhìn lôi tiên lệnh bài của sứ giả đại nhân. Nghe vậy, Vương Lâm vỗ túi trữ vật, lấy ra miếng ngọc giản cướp được từ Lôi đạo tử ném ra bên ngoài. Thấy thế, Thiên Quỷ Tử vội vàng chắp quyền nói: Sứ giả đại nhân, thiên gia ta nguyện ý cùng ngài lập ra ước định, khi tu vi của ngài đột phá tới âm dương hư thực, thiên gia sẽ quy thuận dưới chân ngài. Việc này ngày sau bàn lại, trước tiên đem thăng tiên quả đến đây. Sứ giả đại nhân, trong này chính là một nửa số thăng tiên quả của thiên gia ta. Dứt lời, hắn lấy ra một túi trữ vật rồi ném thẳng về phía Vương Lâm. Nhận lấy nó, Vương Lâm phóng thần thức quét qua kiểm tra rồi khẽ gật đầu nói: Cảm tạ. Dứt lời, hắn vỗ mạnh vào đầu lôi thú, con thú gầm nhẹ một tiếng, xoay người hóa thành một đạo lôi quang xé gió biến mất vào không trung. Cứ thế, trong suốt mấy tháng còn lại, Vương Lâm tiếp tục mượn danh nghĩa sứ giả Lôi Tiên Điện quét ngang khắp La Thiên Bắc vực. Bất kể là tu chân tinh lớn hay nhỏ, người ta đều thấy thân ảnh hắn cưỡi lôi thú ngập trời đi tới để thu nạp thăng tiên quả. Cứ như vậy, Vương Lâm mượn danh nghĩa Lôi Tiên Điện thu thập thăng tiên quả vô cùng thuận lợi, đúng như cái cách ở Luyện Hồn Tông năm đó. Nửa năm sau, Vương Lâm thúc lôi thú hóa thành một đạo lôi quang, xé rách tinh không, thẳng hướng Vân Hà Tinh mà tới. Hơn nửa tháng sau, màn sương mù dày đặc đặc hữu của Vân Hà Tinh đã hiện ra trước mắt Vương Lâm, trông còn có phần dày đặc hơn năm xưa. Khi khoảng cách tới chỗ Vọng Nguyệt càng gần, một cảm giác nguy cơ mãnh liệt bất ngờ dội lên trong lòng Vương Lâm. Lôi thú nhanh nhạy phát hiện sớm hơn, lập tức bẻ lái lao chéo người né tránh. Ngay tức khắc, một chiếc xúc tu dài mảnh phóng ra như một đạo tàn ảnh, suýt chút nữa đã trúng người Vương Lâm. Dù hụt mất mục tiêu, chiếc xúc tu quấn chặt lấy thất tinh kiếm trận của Vương Lâm, khiến hắn mất liên lạc với 7 thanh kiếm. Vương Lâm lập tức nhận ra đó là công kích của Vọng Nguyệt. Đến đây, hắn liền điều khiển lôi thú đi về hướng khác. Đi lại chỗ khi xưa, hắn thấy một đám xúc tu màu đỏ sậm dài nghìn trượng đang chậm rãi lay động khắp mặt đất. Đến đây, Vương Lâm quyết định sẽ hành động để Vọng Nguyệt hấp thu thăng tiên quả nhằm gây tê. Vương Lâm bắt buộc phải tác động vào gốc xúc tu. Hắn vỗ túi trữ vật phóng ra một lượng lớn thăng tiên quả rậm rạp xung quanh, rồi bấm quyết quát khẽ: Luyện. Số quả lập tức vỡ vụn, hóa thành chất lỏng màu đỏ đặc dính rồi thành một đám sương mù màu đỏ dày đặc. Hắn vung tay để đám hồng vụ khuếch tán ra phạm vi trăm trượng phía dưới. Ngay lập tức, khi các xúc tu kia hấp thụ tinh hoa của thăng tiên quả ở dạng sương mù, mấy chục cái xúc tu của Vọng Nguyệt bắt đầu có cảm giác say say. Tranh thủ thời gian hồng vụ chưa tan, Vương Lâm thật cẩn thận hạ mình xuống đất, xuyên qua đám xúc tu đang tạm thời bị tê liệt. Giữa lúc Vương Lâm đang hành sự cẩn trọng, con lôi thú trên không trung lộ vẻ phiền lòng và khinh thường. Nó bất ngờ bước tới, bùng phát lôi quang ngoài thân kịch liệt, rồi như sấm sét nện thẳng xuống mặt đất, tạo ra tiếng nổ ầm ầm chấn động toàn bộ Vân Hà Tinh. Vương Lâm mạnh mẽ xoay người, tức giận quát lớn: Nhiệt xúc, mau trở lại! Tiếng lôi điện nổ lập tức kích động Vọng Nguyệt, sinh vật vốn cực kỳ mẫn cảm với âm thanh ở trạng thái thứ ba. Mặt đất run rẩy dữ dội, tất cả xúc tu như sống dậy, kéo dài vô hạn và mang theo tiếng rít kinh người lao thẳng về phía lôi thú. Ban đầu, lôi thú còn hung hăng khuếch tán địa quang đánh trả, nhưng ngay sau đó, nó sợ hãi khi thấy các xúc tu đã bao vây lấy mình. Mặc cho lôi thú điên cuồng giãy giụa, các xúc tu cứ thế bắt đầu quấn lấy nó. Thấy thế, Vương Lâm truyền âm quát: Đừng giống lên nữa! Lúc này, chấn động kịch liệt ngoài hành tinh đã chuyển vào tận một hang động rộng rãi, sâu bên trong Vân Hà Tinh. Tại đây, Tham Lang giật mình tỉnh lại rồi đang bị một cái xúc tu lớn cuốn lấy và hấp thu. Ở bên ngoài, Vương Lâm vung tay làm vỡ vụn lượng thăng tiên quả vừa lấy ra, xung kích trực tiếp tới lên toàn bộ xúc tu của Vọng Nguyệt. Khi những xúc tu bị thăng tiên quả làm dịu, lôi thú lập tức thu nhỏ kích thước cơ thể, ngoan ngoãn trở lại xạ thần xa của Vương Lâm. Chỉ còn lại một mình, Vương Lâm tiếp tục hành động. Sau vài ngày ròng rã đánh thuốc mê, hắn đã gắn được lạc ấn lên 7-8 phần trên người Vọng Nguyệt. Chỉ cần tâm niệm hắn khẽ động, các lạc ấn này sẽ đồng loạt nổ tung, khiến Vọng Nguyệt tê liệt toàn diện. Đến đây, ánh mắt chợt lóe, Vương Lâm thu mình độ thổ đi sâu vào lòng đất, bắt đầu hành trình thu phục Vọng Nguyệt theo kế hoạch. Liệu rằng Vương Lâm có thành công không? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết trong tập 144 các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!